Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục cùng nhau vào bếp làm món cháo cá. Món ăn nóng hổi, hấp dẫn, lại tốt cho sức khỏe. Nấu món này không khó, nhưng có khá nhiều điểm cần lưu ý để tránh những lỗi hay gặp phải. Chúng ta sẽ khử hoàn toàn mùi tanh cá, thay vào đó là mùi thơm, vị ngọt từ cá, từ nấm, hòa quyện với những hạt cháo nở bung, ngon tuyệt vời luôn. Có thể nói món này là một sự kết hợp hoàn hảo của tất cả các nguyên liệu. Thời tiết mưa lạnh hoặc ai đi làm về mệt, húp được một tô cháo cá nóng như thế này thì bảo đảm sẽ thấy khỏe liền luôn. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có để làm món ăn này nha. Đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu. Băm nhỏ 2 củ hành tím nè. Gừng này mình sẽ cắt sợi một ít. Còn lại thì mình đập dập để chút nữa mình cho vô luộc cá nha các bạn. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành. Phần lá thì mình cắt nhỏ ra để niêm cháo ha. Cháo cá thì không thể thiếu hành lá nha các bạn. Cắt nhỏ thêm một ít ngò rí nữa cho thơm ha. Cắt xéo vài lát ớt luôn để chút nữa mình cho vào nước mắm nha. Hành tím còn lại này thì mình bào mỏng để chút nữa mình phi vàng ha. Mình sử dụng một ít nấm rơm hộp nha các bạn. Và mình sử dụng thêm một ít nấm này nữa nè. Mình cắt làm tư, cắt lớn lớn để còn giữ được độ giòn của nấm nha. Tiếp theo mình cho gạo vào nước vo sạch nè. Sau đó đổ ra rổ cho nó ráo nước. Bây giờ chúng ta phi hành nha. Mình cho dầu vào chảo nhiều một chút, khoảng nửa chén nha các bạn. Cho hành vào nè. Đảo đều mình phi lên ha. Khi thấy hành chuyển màu hơi vàng á thì mình tắt bếp. Độ nóng của dầu sẽ làm hành vàng thêm một chút nữa là vừa nha các bạn. Rồi mình cho ra cái vợt cho nó ráo dầu ha. Kế tiếp mình đun nóng dầu sôi trở lại. Dầu còn đang nóng đó, mình cho ngay vào chén hành. Làm dầu hành để chút nữa cho vô cá cho thơm hiến các bạn. Phần cá này đó mình đã làm sạch rồi. Mình đã rửa qua muối và giấm. Bây giờ mình cắt nó ra để nấu cho dễ ha. Cá này mình mua ở chợ Mỹ á, không rõ tên cá là gì. Bạn nào biết thì nhớ comment cho mình biết với nha. Mình cắt cá ra thành 3 khúc ha. Tiếp theo mình cho nước trà vào đây. Và cho cá vào ngâm trong 2 phút. Mình rửa để bán mùi tanh cá. Mình hay làm cách này, hiệu quả lắm nha. Mình rửa luôn cái đầu cá hồi nha. Xong rồi mình vớt ra rổ cho nó ráo nước. Tiếp theo mình chiên sơ cá để khử mùi, giúp cá được thơm hơn khi nấu cháo. Mình cho vào 3 muỗng canh dầu. Và mình cho hành tím vào nè. Phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm á, thì mình cho cá vào nè. Trở đều để cá áo dầu hành. Cá hơi se mặt là được nha, không chiên chín nha các bạn. Mình vớt ra đây ha.
Tiếp tục mình cho đầu cá hồi vào chiên luôn. Mình sử dụng thêm đầu cá hồi để lấy nước ngọt ha. Các bạn có thể sử dụng thêm một ít xương heo hầm để lấy nước ngọt cũng được, hoặc không có cũng vẫn ngon nha các bạn. Vậy là mọi thứ đã chuẩn bị xong, mình tiến hành nấu cháo luôn nè. Cho vào nồi 3,5 lít nước, mở lửa lớn lên. Khi thấy nước nóng lên hơi bốc hơi nhẹ đó, thì mình cho cá vào nè. Mình sẽ luộc cá với nước nóng, chứ không phải đợi sôi nha các bạn. Như vậy cá sẽ chín từ từ, cá sẽ ngon hơn đó các bạn. Cho thêm vào 2 củ hành tím và một miếng gừng đập dập cho thơm ha. Tiếp theo mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh muối và 15g đường phèn. Nếu dùng đường cát thì các bạn cho 1 muỗng canh nha. Khi thấy nước bắt đầu sôi, mình hạ lửa vừa. Và nhớ hớt bọt cho nước được trong nha các bạn. Mình luộc từ 8 đến 10 phút là cá đã chín rồi. Mình vớt cá ra để giữ được chất ngọt của cá. Và để đầu cá hồi lại, mình ninh thêm khoảng 15 phút nữa cho nó ra hết chất ngọt ha. Trong lúc chờ, mình sẽ rang gạo. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo nè. Dầu nóng thì mình cho gạo vào xào. Mình đảo đều với lửa nhỏ vừa nha các bạn. Công đoạn này giúp gạo nhanh nở và hạt gạo không bị đổ nhựa nhiều. Như vậy nấu cháo sẽ ngon hơn nha các bạn. Khi thấy gạo chuyển màu trắng đục giống như hạt nếp là được á, mình tắt bếp luôn. Đầu cá đã ra chất ngọt rồi, mình vớt ra ha. Và mình dùng cái vợt này vớt sạch tất cả để loại bỏ cặn và có thể lẫn xương nữa đó các bạn. Vớt bỏ luôn hành và gừng. Tiếp tục thì mình cho gạo đã rang vào nấu nè. Mình nấu với lửa vừa nha. Khi cháo sôi thì mình hạ lửa nhỏ xuống một chút. Lưu ý là trong lúc nấu thỉnh thoảng các bạn sơ nhẹ nồi cháo để cháo không bị xích đáy nồi nha. Mình nấu khoảng 15 đến 20 phút ha các bạn. Và một lưu ý nữa là mình không châm nước vào lúc này để hạt gạo ngấm nước ngọt từ cá. Như vậy mới ngon nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ xào nấm nè. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Cho một ít hành tím băm vào phi lên. Khi thơm thì mình cho nấm vào ha. Xào lên. Nhớ là mình xào sơ để khử mùi hăng nấm, không xào chín hẳn nha các bạn. Và nêm vào nửa muỗng cà phê bột nêm gà. Và một chút tiêu cho thơm ha. Sau 15 phút, hạt cháo đã nở như vậy là được rồi. Lúc này mình châm thêm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi trong quá trình nấu. Lưu ý là khi nấu cháo, nếu muốn thêm nước, các bạn nên thêm nước sôi chứ tuyệt đối là không được cho nước lạnh vào nha. Nếu cho nước lạnh vào thì hạt gạo sẽ bị đổ nhựa nhiều, cháo lềnh và mất ngon đó nha. Mình sẽ cho thêm 1 lít nước sôi vào. Tổng cộng lượng nước cho vào là 4,5 lít. Bây giờ chúng ta cho hết phần nấm đã xào vào sau cùng để nấm không nhũng và vẫn còn độ giòn nha các bạn. Và bây giờ thì mình nêm cháo luôn nè. Trừ đi lượng muối và đường đã cho vào lúc luộc cá thì mình sẽ nêm thêm vào đây 2 muỗng canh hạt nêm nè, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Mình nếm thử lại. Vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị gia đình ha. Lưu ý là đối với món cháo cá thì chúng ta nên nêm độ mặn vừa phải để khi ăn còn cho thêm nước mắm hoặc tương vào mới ngon nha. Cháo sôi một dạo là nấm đã đủ chín rồi. Mình tắt bếp luôn. Và mình cho cá vào cho nóng nè. Cho vài cái đầu hành. Rắc thêm hành lá, gừng sợi, hành phi, tiêu nữa cho thơm ha.
Mình đã hoàn thành xong nồi cháo cá, nhìn ngon quá phải không nè? Nếu có ở đây, các bạn sẽ nghe mùi thơm hấp dẫn của cháo nóng, thật sự làm cho mình muốn ăn ngay luôn đó các bạn. Mình múc cháo ra tô và thưởng thức thôi. Khi ăn rắc lên mặt vài sợi gừng, hành ngò, tiêu. Hành phi thì không thể thiếu nha. Một chút đậu phộng rang, thêm một chút tương ngọt nữa. Các bạn cũng có thể dùng tương ăn phở cũng ngon nha. Bạn nào thích ăn giá thì mình cho thêm vô nha. Dọn kèm với khúc cá luộc nè, cho mỡ hành đậu phộng rang lên cho thơm hen. Nhớ thêm chén nước mắm mặn nữa nha, với vài lát ớt nữa. Cháo phải dùng nóng mới ngon nha các bạn. Mời các bạn. Vị thơm và vị ngọt đặc trưng của cá hòa cùng chút thơm của hành phi, đậu phộng rang, tương hột, cay nhẹ của tiêu, gừng kết hợp với vị đắng hậu ngọt của rau đắng nữa. Phải nói là cay, đắng, ngọt, bùi đều có đủ trong món này, nên ăn rất là thấm luôn. Mình giã thịt cá ra nè. Cá này giã thịt lắm nha. Thịt ngọt mà ít xương nữa các bạn. Ngon không thua gì cá lóc đồng của mình đâu nha. Mình chấm thêm chút nước mắm ớt cho thêm đậm đà hen. Nấu cháo phải hơi lông lỏng mới ngon. Hạt gạo vừa nở, không quá nhừ hay quá đặc. Ngoài cháo cá lóc rau đắng, mình có thể biến tấu với loại cá khác cũng rất hợp nha các bạn. Cháo cá rất dễ ăn và dễ tiêu nữa nè, lại tốt cho sức khỏe nữa. Chúc các bạn nấu cháo và thưởng thức thật ngon nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem video mới của mình nhé. Bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.